Chào mừng các bạn đến với tin 7AC, luôn cập nhật những thông tin mới nhất, nóng nhất trong ngày về thể thao giải trí. Mời các bạn đón xem. Ngọc Trinh tập con đường thị phi để trở thành người nổi tiếng. Có lẽ việc trải qua nỗi vất vả và cực khổ trong quá khứ đã cho Ngọc Trinh trở nên cứng rắn hơn trước bố rìu của dư luận. Cô là mẫu người bất chấp thị phi để trở thành người nổi tiếng. Ngọc Trinh sinh năm 1989 tại một vùng quê nghèo tỉnh Trà Vinh. Cô sinh ra trong một gia đình có 4 anh em. Mẹ ruột cô đã mất sau khi sinh cô ra nên từ bé thiếu đi tình yêu thương, chăm sóc của mẹ. Bố Ngọc Trinh lâm vào tình thế gà trống nuôi 4 đứa con thơ. Để kiếm tiền nuôi con ăn học, ông phải vất vả ngược xuôi chạy xe ôm. Các anh chị em Ngọc Trinh đều phải đi làm thuê từ sớm để vươn trải cuộc sống. Trong buổi chia sẻ với khán giả của chương trình lần đầu tôi kể, nước mắt Ngọc Trinh luôn trực trào ra khi nói cha làm nghề chạy xe, mẹ làm ruộng. Cũng chính vì hoàn cảnh khó khăn, bản thân Ngọc Trinh đã phải bỏ học cấp 3 lên Sài Gòn vất vả kiếm sống. Tại thành phố náo nhiệt này, Ngọc Trinh ở trọ cùng anh Trình và đã trải qua rất nhiều công việc như PG, nhân viên quán bia với đồng lương 800 đến 900 nghìn đồng một tháng. May mắn đã mỉm cười với Ngọc Trinh khi cô được ông bầu ác nghiệp phát hiện và giúp đỡ. Năm 2011, Ngọc Trinh chính thức bước chân vào showbiz Việt bằng những bộ ảnh nội y hay thậm chí là bán nuôi vô cùng nóng bỏng cùng những phát ngôn gây sốc. Có lẽ việc trải qua nỗi vất vả và cực khổ trong quá khứ đã cho Ngọc Trinh trưởng thành hơn và sẵn sàng chấp nhận mối dìu của dư luận. Cô là người mẫu trẻ thuộc dạng Nidon, mọi tai tiếng và sóng gió lần lượt đi qua mà cô vẫn giữ được độ nóng của mình. Trong showbiz Việt, Ngọc Trinh là một mỹ nhân lắm thị phi nhưng cũng lắm tiền nhiều của. Cô khiến không ít người phải trầm trồ cũng như choáng váng với cuộc sống nhung lụa, đặc biệt là những màn sắm đồ hiệu không tiếp tay. Nếu có theo dõi nữ hoàng nội y, khán giả cũng sẽ biết được cô nổi tiếng với những viết đập hộp với những món đồ hàng chục, hàng trăm, thậm chí hàng tỷ đồng. Cứ mỗi tập đập hộp của Ngọc Trinh là hơn cả gia tài cả đời của người khác. Như trong một lần đi trung tâm thương mại cùng trợ lý Thúy Kiều, cô cũng phải thẻ xương dược hóa đơn 38 triệu đồng cho chủ tịch Ngọc Trinh. Choáng nhất là người đẹp sinh năm 1989 từng tuyên bố rằng khi mua sắm những món đồ dưới 1 tỷ, cô ít khi phải suy nghĩ để thanh toán. Ngọc Trinh còn chứng minh đẳng cấp yêu nữ hàng hiệu của mình khi tập đồ hiệu theo lô, nhưng với mỹ nhân đang ở nhà 50 tỷ. Sở hữu khối tài sản tích xù như Ngọc Trinh thì có lẽ con số này chẳng là bao. Có thể nói Ngọc Trinh là một trường hợp thành công hiếm hoi của showbiz Việt. Dù xuất phát điểm có phần thua kém nhưng tên tuổi của cô chưa hề kém thịnh sao hạ a nào. Thậm chí có chuyện kể rằng trong một bộ phim điện ảnh có đoạn phải Tráng như Ngọc Trinh đã bị cơ quan quản lý yêu cầu đoàn làm phim phải xin phép Ngọc Trinh mới được đưa vào kịch bản. Vào năm 2016, Ngọc Trinh và tỷ phú Hoàng Kiều từng khiến khán giả xôn xao khi công khai mối quan hệ tình cảm dù chênh lệch tới 45 tuổi. Là một doanh nhân, tỷ phú người Mỹ gốc Việt, năm 2014, tỷ phú Hoàng Kiều lọt vào danh sách tỷ phú của Forbes. Đến năm 2015, ông nằm trong top 400 tỷ phú giàu nhất thế giới do Forbes bình chọn với khối tài sản 3,8 tỷ USD. Năm 2017, ông nằm trong top 400 tỷ phú giàu nhất nước Mỹ theo công bố của tạp chí Forbes với tài sản tụt xuống còn 2,8 tỷ USD. Mặc dù chênh lệch tuổi tác nhưng cả hai còn thoải mái chia sẻ những hình ảnh tình tứ và úp mở về đám cưới. Tỷ phú còn xác định mối quan hệ dài lâu và mơ đến chuyện đám cưới, sinh 2 con một trai, một gái với người đẹp. Thế nhưng, chỉ 3 tháng kể từ khi công bố yêu đương, tỷ phú Hoàng Kiều bất ngờ tuyên bố chính thức chia tay với Ngọc Trinh. Mặc dù tôi đã có ý định gìn giữ một tình yêu lâu dài với Ngọc Trinh và để cô ấy ở cùng tôi trong suốt phần đời còn lại, nhưng Ngọc Trinh đã đến với tình yêu này với một mục đích ngắn hạn và những hứa hẹn. Tình yêu mà cô ấy đăng tải trên trang cá nhân đã không còn xứng đáng với tình yêu và sự chú ý của tôi, tỷ phú cho biết. Có lẽ độ giàu có của Ngọc Trinh đã khiến cô không thể an phận với những gì mình có. Lần đây nữ hoàng nội y còn muốn thể hiện đặc cấp của mình khi học lái xe mô tô phân khối lớn. Câu chuyện không dừng lại ở đó khi người đẹp có những pha biểu diễn bằng những hành động nguy hiểm khi lưu thông trên tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Thủ Đức vào ngày 6 tháng 10. Đến ngày 8 tháng 10, mạng xã hội đăng tải đoạn clip ghi lại cảnh nữ người mẫu ngược y này lái mô tô tại khu vực hầm Thủ Thiêm. Chân dài này đã thực hiện những động tác nguy hiểm như ngồi hai chân ra một bên, thậm chí giang cả hai tay khi xe chạy tốc độ cao. Sau khi mạng xã hội đăng tải, cơ quan chức năng phường Thủ Thiêm và đội cảnh sát giao thông, trật tự công an thành phố Thủ Đức đã vào cuộc xác minh. Ngày 19 tháng 10, Trần Thị Ngọc Trinh, người mẫu, diễn viên Ngọc Trinh, 34 tuổi, bị công an thành phố Hồ Chí Minh khởi tố và bắt giam về hành vi gây rối trật tự công cộng theo điều 318 Bộ luật hình sự. Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phê chuẩn các quyết định. Nhà chức trách cũng thực hiện lệnh khám xét nhà của bị can, thu giữ nhiều tài liệu liên quan. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì phối hợp phòng cảnh sát giao thông và công an thành phố Thủ Đức tiến hành xác minh, giải quyết nguồn tin về tội phạm đối với hoạt động liên quan đến hành vi điều khiển xe mô tô phân khối lớn, biểu diễn bằng những hành động nguy hiểm khi lưu thông trên tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Thủ Đức do Trần Thị Ngọc Trinh thực hiện. Sau đó Ngọc Trinh đã đăng tải, lan truyền trên mạng xã hội gây bức xúc dư luận. Quá trình điều tra, công an thành phố Hồ Chí Minh xác định, mặc dù Ngọc Trinh không có giấy phép lái xe mô tô hạng A2,
Nhưng vào ngày 6 tháng 10, Ngọc Trinh đã cùng với Trần Xuân Đông, 36 tuổi, tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 59A3 11588 nhãn hiệu BMW, dung tích xy lanh 999 cm khối, lưu thông biểu diễn trên đoạn đường D15 khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh, phường Tăng Nhân, Phú B, thành phố Thủ Đức, với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ, nặng, quỳ gối trên yên xe. Trong quay video, Công an thành phố Thủ Đức sau đó phối hợp với phòng cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc, lập biên bản vi phạm hành chính đối với Ngọc Trinh và Trần Xuân Đông về hàng loạt lỗi vi phạm và tạm giữ 2 mô tô. Theo luật sư Trần Hoàng Vũ, giám đốc công ty luật AEC và luật sư thành phố Hà Nội, gây mất trật tự công cộng là hành vi gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự, an toàn xã hội, xâm phạm đến quyền, lợi ích của tổ chức, cá nhân. Người có hành vi gây mất trật tự công cộng có thể bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc thậm chí bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Tội gây rối trật tự công cộng được quy định tại điều 318 Bộ luật hình sự với khung hình phạt như sau: người nào gây rối trật tự công cộng gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự, an toàn xã hội hoặc đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi gây rối trật tự công cộng hoặc đã bị kết án về tội gây rối trật tự công cộng, chưa được xóa án tích mà còn vi phạm thì bị phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.